bỏ căn nặng tang cộp ai chỉ sò chưa con nữ nọ hiền nuôn nặng hòa mương sò trường chỉ trường chủ bay vững nòng luồng chưa uẩn bay vững băng pa lừa dòng thấy sửa tốt chưa sỏi tuống đi chết ship bị tén mương là bàn mương là tặng có đảng bộ huyền mà họ thường khay đi na tang sòng xí ship bị bài má phường ni má rú nỉ là huyền tang cầm ít ong tao đi đòn chúc kinh xì nửa khay ni mương là tòn vườn qua là ấy lung phèn chôm sành điện hương sợ chú bón tên à xa nữa nữa lắc giàn to phua là chỉ nhảy chưa bay cài giàn to phua bên chỉ mồm hao chẳng bay ấn ỏm quang huyền chỉ bón đố trầm thôi nữa nào quần cánh ai phương cằn chỉ mỹ sang giàn khảm nam tiêu ai chỉ chung khen tay qua bên ai chỉ hở anh xài phừa lại bỏ băng chu kèm mày cuốn điều sang na nào hao chẳng phải lẽ gắn mấy điện sơn là hung sóng nên ơ phải lẽ nòng nhớ bàn tàn tang phải nán căn nà phải lẽ bà tù luồng rú bế hùa xong là cắp nòng hứa khái lắm kẻ nên ơ xài nữa nữa mưa là dòng không hà.
bản này. Đó không chỉ là hai khái niệm mà còn là hình ảnh của không gian và thời gian. Chỉ có những con người đã từng gắn bó máu thịt nơi đây mới có thể hiểu và cắt nghĩa một cách tường tận. Chỉ ít năm trước đây, nghe theo tiếng gọi của đất nước, hàng ngàn bản làng đã tình nguyện rời đi nơi ở mới, nhường quê cũ cho nhà máy thủy điện Sơn La, một công trình kỳ vĩ trên núi Mường La, Sơn La. Ngày ra đi mang theo niềm tin và khát vọng, với những chuỗi ngày bận rộn, để đến ngày hôm nay, bản mới khang trang, phố huyện nguy nga, mừng nhà mới, mừng cuộc sống mới ấm no đủ đầy. Rồi những gian lao khó nhọc, bình yên cuộc sống quê nhà thân thương, em đi tìm lời ẩn mình trong vách núi, thì thầm lời con suối, điệu nhạc rừng ngân vang. Tiếng khen xuống phố.
trong mơ, suối nước trong thần thơ bầy hạt trắng, mà ngựa mình lốc cốc ngõ trâu. Nhà em ở nơi đó, theo cha mấy ngã rừng cùng lũ bạn tới trường. Đến Mường La, những con đường uốn lượn quanh co bên những triền núi, những cánh đồng, những ruộng bậc thang chín ruộng mùa vàng, những vuông cá nhấp nhô trên lòng hồ mênh mông trong làn sương chiều, những gương mặt rạng rỡ, váy hoa thổ cẩm khoe sắc, đủ cho ta thấy ánh sáng của ấm no, hạnh phúc, của niềm tin vào quê hương Mường La, miền quê huyền thoại. Con sông là huyền thoại, đây phố núi bao nhà máy mọc lên nhấp nhô lưng đồi, một ngày mới ấm nồng ngược xuôi trên những con đường non xanh nước biếc bừng tranh xuân. Cuộn đỏ phù sa, chặn gành thác nên mặt hồ xanh biếc, để mặt trời rực rỡ từ thung sâu. Mùa xuân đã về.